Hello, tôi chào tất cả anh em. Chào mừng anh em đã đến với cái máy xúc nhỏ và vỏ trái đất. Hôm nay mình việc mình đang đi lái xe hộ chủ máy, mình chuyển cho cái anh chủ máy cái máy chuyển người ta cái máy khoan này mọi người. Cái máy khoan này để người ta sẽ định xem là bê tông nó cái nhựa này nó dày bao nhiêu. Cái này là mình chế thêm dụng bơm ở đây đúng không? Đâu, nó có gì Nó có cái trục này nó xoay là nó có một cái ấy và đấy là nó sẽ ấy lên luôn. Nó hở lên là nó tự biết rồi. Chưa là mình còn thử ghé một cái nít lên cao. Còn đấy là những bơm hở, cái này nó kín. Dài nhẹ nhàng. Ở ngoài dày quá Cái này dày. Âm rồi. Con nãy 10. Một phần. Có đẹp 15 rồi. Đấy. 10 là 5. 10 là 5. Cái này thì cũng quá để 5 tí. Cái câu này làm ăn này nó không tìm chết giả. Tôi cũng bảo 10 phần, ông cứ làm 11 phần. Mấy nãy ra mình lái xe xuống. Bầy cả bầy. Ủa nó còn tụt ở tí trong này thôi. Có cái Nước bắn vào mồm. top vào đây. Đầy mồm ngay, không phải đùa. Nó ra nó lại mắc vào cái mũi lưỡi của mình. Mình có xả nước được không? Sắp ra rồi. Tí. Nó đang rơi dần. một về khoan kẹp nữa. Khoan đặt bắn đã muốn hỏng anh rồi. Dịa dịa.
Ok rồi. Mấy ông khoan giếng đi gặp đá mà nó bị cái mùn nó rơi vào là lắm lúc cứ vứt cả dây ở đấy luôn. Không. Hắn rồi. Lồi anh cứ đẩy quá. Alo. Đang đến lớp mấy rồi? Vừa đủ. Này. Lại mút. Thằng này mút không bằng kia không bay. Ôi giời ơi. Bộ đúng chỗ kia nó cao là gì? 10. Đúng rồi, Nó đủ rồi. vẫn như thế. Gọi là 10 đi 2. Rồi. 3 quả. Đến rồi nhỉ? Có 3 mẫu hả? Vâng. Đánh xe này lại đây nha. Cho lên xe rồi anh ạ. Bây giờ anh đủn cái máy sang bên này đi để em đứng ráp sang bên này. Rồi mình để đứng cho cái xe xuống bên này. Đặt vào cổ đấy. Một. Đúng rồi. Một nhá. Mang về đánh bóng treo lên chỗ nào ở đấy. Chim mơ đấy không ạ? Nhắc lên cho nó nắm ở đây. Nhắc bình tĩnh này, cứ bình tĩnh. Xô để anh em rửa tay đã xong rồi đổ. Anh cứ để tí rửa tay xong hết. Rồi. Giờ phải đóng cái nắp lên thành thùng. Chỉnh xuống cái là 5 triệu. Anh
khoan đấy. Anh vào nước đấy. Đến trong này nó bị người số anh được. Anh bay đi. Lên kia luôn, đấy, trở lên kia luôn. Đừng ngâm đã.